Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây xin mời các bạn nghe tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 3 với tựa đề Cô Phong Thập Tam Kiếm. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Hít một hơi thật sâu, Diệp Trần bắt đầu quá trình tu luyện khô khan và đơn điệu. Vận khí, bước, vung kiếm, rung tay. Chỉ mất một ngày, Diệp Trần đã sơ bộ thi triển hành vân kiếm pháp chiêu thứ 9, Dạ Quang Động. Một kiếm vừa xuất, kiếm quang u ám như nước khiến người ta hoa mắt chóng mặt, không thể thích ứng. Luận uy lực trên cơ bản đạt đến trình độ nhân cực trung giai, tuyệt đối là sát chiêu mạnh nhất hiện tại của Diệp Trần. Buổi sáng đến, buổi tối trở lại, không hay không biết 3 ngày trôi qua. Trên vách đá dốc ngược, bóng người một kiếm chỉ vào tảng đá khổng lồ trước mặt, kiếm quang tràn ngập như hoa trong gương trăng trong nước u ám ám. Suy. Tảng đá như một miếng đậu phụ bị những đường kiếm dài cắt thành những vệt sâu gần 1 tấc. Cuối cùng cũng đã xong. Nội khí hao kiệt khiến Diệp Trần đầu bết mồ hôi, nhưng hắn cũng chẳng để ý, hài lòng nhìn những vết kiếm sâu trên tảng đá, mặt lộ ra mặt nụ cười nhàn nhạt. Hành vân kiếm pháp tầng thứ 9 so với tầng trước đó khó hơn mấy lần, uy lực cũng lớn. Diệp Trần mất 4 ngày mới công đức viên mãn. Ngoài ra 4 ngày khổ luyện này khiến nội khí trong người Diệp Trần càng thêm tinh thuần, điều động cũng mau lẹ linh hoạt hơn trước. Cách ngày, Diệp Trần như thường lệ đến vách núi luyện công, nhưng không giống như trước kia. Hôm nay Diệp Trần chính thức tập luyện Cô Phong Thập Tam Kiếm. Cô Phong Thập Tam Kiếm tổng cộng có 13 chiêu, kiếm thế cực hiểm giống như di thế độc lập cô phong, khiến người ta không khỏi rùng mình. Mọi sơ hở bí ẩn trên người như bị nhìn thấu. Thi triển một lượt đường kiếm ghi chép trong bí tịch. Trong đầu Diệp Trần bỗng nhiên có chút ấn tượng đại khái, loáng thoáng cảm nhận, mộ lại tâm tình mà rất khó dùng ngôn ngữ để diễn đạt. Diệp Trần tiên chỉ cần luyện xong Cô Phong Thập Tam Kiếm, đối phó với người có thực lực thấp hơn mình trên cơ bản là miểu sát. Đối với người có thực lực cao hơn mình cũng có thể tìm ra cái hở, trừ phi đối phương kinh nghiệm vô cùng phong phú, dần dần đưa tâm tư trở lại nguyên trạng. 3 tháng thời gian nhanh chóng trôi qua. Bên ngoài vách núi, biển mây vẫn quần quận không ngớt. Trên vách núi, người thiếu niên tay cầm một thanh tinh cương kiếm xoay chuyển liên tục, kiếm quang lấp lánh. Có lẽ là ảo giác, có lẽ là do hoàn cảnh, kiếm thế mà thiếu niên lộ ra có thể nói là tuyệt đỉnh, như một ngọn núi nhỏ, cô ngạo khí chất, rõ ràng đứng ngay trước mặt bạn nhưng lại như đang ở rất xa. Cảm giác xa vời, khó nắm bắt ấy khiến người ta thổ huyết. Liên hoàn 12 kiếm đi qua, ánh mắt thiếu niên như điện xuyên qua hư không, thân hình đột nhiên nhảy lên như từ trên cao ngự gió lao xuống. Chỉ thấy kiếm quang lóe lên, tảng đá khổng lồ đối diện bị cắt một đường kiếm dài 3 thước, sâu 3 tấc, đáng sợ, sạch sẽ, linh hoạt, tàn nhẫn vô tình. Thu kiếm vào vỏ, thiếu niên tự nói với mình. Chẳng trách trưởng lao thủ các bảo ta lựa chọn kiếm pháp khác. Thì ra Công Phong Thập Tam Kiếm không đơn giản chỉ là nhân giai trung cấp võ kỹ, bên trong còn ẩn hàm ý tứ thâm hảo, sớm đã vượt qua phạm vi vốn có. Thiếu niên này đương nhiên là Diệp Trần. 3 tháng nay, hắn chỉ dựa vào khả năng lĩnh ngộ siêu cường của mình để hoàn thành tu luyện Cô Phong Thập Tam Kiếm. Nhưng gần đây hắn lại phát hiện Cô Phong Thập Tam Kiếm không chỉ đơn giản như vậy.
hình như còn thiếu một chút gì đó, mà việc thiếu cái gì đó là chuyện đương nhiên, bởi vì cô Phong thập tam kiếm là bản thiếu. Bí tịch thực sự có lẽ đã thuyết truyền, cho nên phẩm cấp mới rơi xuống trung cấp, trung giai. May mà người tu luyện nó là Diệp Trần, đổi lại người khác sợ rằng không đủ kiên nhẫn để tu luyện. Bởi vì kiên nhẫn khổ tâm nghiên cứu, cho nên hắn không chỉ ngộ ra ý cảnh của cô Phong thập tam kiếm vốn dĩ không có ý cảnh, mà vận khí chi pháp cũng cải thiện rất nhiều. Tin rằng dùng không bao lâu sẽ có thể tu luyện ra công phong thập tam kiếm của riêng bản thân mình. Ngoài ra, bởi vì 3 tháng không màng thế sự chuyên tâm tu luyện, nội khí trong người Diệp Trần đã vượt qua luyện khí cảnh tầng thứ 6 sơ kỳ, tiến bộ với tốc độ thần tốc. Phải đi, trả bí tịch thôi. Nghĩ đến quy định của Lưu Vân Tông, Diệp Trần không dám chậm trễ. Trên đường trở về, tai Diệp Trần khẽ động, hắn nghe thấy có những tiếng quát tháo từ xa vọng đến. Cách đây chắc cũng phải 1 dặm, nhưng vẫn thấy rất rõ, giống như âm thanh được ngưng luyện và bạo phát trong nháy mắt. Trùng khí lợi hại quá, thân thể phải cường đại thế nào mới có thể phát ra được. Nghe thanh âm hình như là nữ. Không nén nổi hiếu kỳ, Diệp Trần cẩn thận lại gần. Vượt qua vài bụi cỏ gai, Diệp Trần đến sau một tảng đá lớn, thò đầu ra ngó. Thứ đầu tiên đập vào mắt hắn là một mảng rừng nhỏ. Bên cạnh mảng rừng là một căn nhà gỗ. Phía trước nhà gỗ có một đầm nhỏ, bên trên nổi vài tấm lá sen, rõ ràng cực kỳ có ý cảnh. Mép rừng, một thiếu nữ lạnh lùng, tuổi độ 16, thân khoác trang phục trắng tuyết, đang luyện quyền, miệng phát ra những tiếng quát khiến tâm hồn người khác phải run rẩy. Dáng người nàng mỏng manh như không chịu nổi một ngọn gió, nhưng mỗi quyền mỗi cước đánh lại ra bá khí đường hoàng, mang lại cảm giác sắc bén. Là Từ sư tỷ từ tính, nơi này là cấm địa. Nhìn thấy đối phương, Diệp Trần lập tức hiểu ra vấn đề. Lưu Vân Tông trừ tông trụ và trưởng môn, nội môn có đỉnh núi của riêng mình, nhưng người khác muốn tu luyện võ học nhất định phải đi tìm một nơi thích hợp. Chỉ là Thanh Phong Sơn mặc dù lớn, nhưng địa điểm tuyệt vời để tu luyện lại có hạn. Thông thường trưởng lão ngoại môn và đệ tử trọng điểm sẽ giành được bảo địa phong thủy trước. Những nơi này được gọi là cấm địa, người thường không được xông vào tranh giành với họ, nhẹ thì của mắng, nặng thì trừng phạt. Trong mắt Diệp Trần, Từ sư tỷ chính là một trong những đệ tử trọng điểm của Lưu Vân Tông, xếp hạng 23, tu vi ở ngưng chân cảnh trung kỳ, thiên phú cực tốt. Từ tính không ngừng sử dụng bộ pháp quyền cước kết hợp, đầu lưỡi chạm vào lăng, bụng vận khí liên tục thét ra âm thanh tăng cường uy hiếp quyền pháp. Liên tục mấy quyền đánh ra, Từ tính xúc tích khí thế, chỉ thấy cả người nàng nhảy lên không trung, xuất thủ nhanh như điện, mạnh như hổ báo kích sát. Một quyền đánh trúng cây đại thụ có thân to như thùng nước. Bang bang bang, một cảnh tượng kinh nhân phát sinh. Từ tay Từ tính phát ra kim quang chói mắt, sau đó ngưng thành thực chất, đánh gãy liền 3 gốc cây lớn dễ như trở bàn tay. Thanh thế mạnh mẽ tàn bạo, là chân khí ngoại phóng. Diệp Trần nheo mắt. Khi võ giả luyện khí cảnh chuyển hóa nội khí thành chân khí, nghĩa là họ đã chính thức bước vào ngưng chân cảnh. Võ giả ngưng chân cảnh ngoài chiến lực đại tăng, chân khí còn có thể rời khỏi thân thể, đả thương người khác từ xa. Vẫn chưa chịu ra. Từ tính sớm đã nhận ra sự có mặt của Diệp Trần, ánh mắt sắc như dao dán mặt vào vị trí chỗ Diệp Trần đang núp. Diệp Trần nuốt nước miếng, ngoan ngoãn đi ra ngoài. Ngươi là đệ tử ngoại môn? Vâng.
sao lại nhìn trộm ta luyện quyền? Thanh âm của Tỵ truyền xa quá, để hiếu kỳ nên đến đây xem mà thôi. Các bạn vừa nghe xong tập 3 truyện Kiếm Đạo Độc Tôn. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 4 với tựa đề Kiến Dại. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào tạm biệt.